Wow, liebe Freunde, nach 2 Jahren bin ich wieder mal in diesem Hotel. Die haben ja wirklich riesen Keuch. Also vor 2 Jahren war die mini klein und jetzt sind die ja riesig. Guck doch mal, voll schön. Beautiful. I was in this hotel for 2 years. The fish was very small, now it's very big after the 2 years. Wow. Wow. Khách sạn này mình tới tới là 2 năm trước, bây giờ mình trở lại đây nè. Mấy con cá này hồi xưa nó nhỏ tí, bây giờ nó bự ơi là bự. Đẹp ghê. Hello, hello. Good morning, all of my friends. Wow. Đẹp quá.